Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao có những người cả đời làm việc thiện, sống hiền lành, vậy mà vẫn gặp toàn chuyện không may? Có người sinh ra đã được hưởng đủ đầy, còn người khác lại phải bươn trải từ tấm bé. Hay có những mối nhân duyên dù yêu đến mấy, cuối cùng vẫn phải rời xa nhau trong nước mắt. Cuộc sống này có vẻ như không công bằng, nhưng nếu nhìn sâu hơn, ta sẽ thấy một điều rất rõ. Mọi thứ xảy đến với chúng ta đều không phải ngẫu nhiên. Theo triết lý nhân quả của nhà Phật, đời này chính là kết quả của bao nhân duyên đời trước. Mỗi mối quan hệ, mỗi niềm vui, mỗi nỗi đau đều là sự tiếp nối từ những gì ta từng gieo. Và nếu ta từng nợ ai điều gì, dù là tiền bạc, tình cảm hay cả nỗi đau, thì sớm muộn gì cũng sẽ phải trả. Phần những món nợ không thể thấy bừng mắt. Cách đây vài năm, tôi có gặp một người phụ nữ tên là Hạnh, một người mẹ đơn thân sống trong một căn phòng trọ nhỏ ở Sài Gòn. Hạnh từng có một gia đình hạnh phúc, chồng con đầy đủ. Nhưng rồi một tai nạn bất ngờ đã cướp đi người chồng mà cô hết mực yêu thương. Từ đó, cuộc sống của Hạnh rơi vào vực thẳm. Một mình nuôi con nhỏ, vừa làm thuê, vừa chạy vạy từng bữa. Tôi hỏi sao chị không tái hôn, tìm người mới để nương tựa. Hạnh cười buồn, không phải em không muốn, nhưng ai đến rồi cũng đi. Giống như cái duyên của mình không đủ dày. Có lúc chị đã trách trời nhưng rồi chị đi chùa, nghe Pháp mới hiểu. Có lẽ đời trước mình từng gieo cái gì đó, giờ mới phải gánh chịu thế này. Lúc ấy, tôi mới hiểu sâu sắc một điều mà trước giờ chỉ nghe trong sách vở. Nghiệp không chỉ là thứ ta tạo ra, mà còn là thứ luôn theo ta, âm thầm nhưng chắc chắn. Phần 2. Nghiệp cảm không phải là trừng phạt, mà là cơ hội để hóa giải. Trong đạo Phật, chữ nghiệp, karma không mang hàm ý trừng phạt, mà là kết quả của những hành động, lời nói, suy nghĩ mà ta đã tạo ra. Có một câu nói mà tôi luôn ghi nhớ, gieo nhân nào, gặt quả nấy, nhưng đôi khi quả không đến ngay mà đợi đúng thời điểm để nảy mầm. Ví như một hạt giống, nếu ta gieo hôm nay, đâu phải mai là có quả, phải có nắng, có mưa, có thời gian, có điều kiện. Nghiệp cũng như thế, ta có thể sống tốt bây giờ, nhưng nếu nghiệp cũ chưa trả hết thì vẫn còn phải gánh. Nhưng đừng bi quan, chính vì hiểu được điều này, ta mới biết mỗi hành động hiện tại đều có thể chuyển hóa tương lai. Nếu hôm nay ta sống thiện, biết buông xả, biết yêu thương, thì sớm muộn gì ta cũng sẽ gặt quả lành. Phần 3. Nghiệp tình, món nợ khó trả nhất trong cuộc đời. Trong các loại nghiệp, có lẽ nghiệp tình là nặng nề nhất, bởi vì tiền bạc mất rồi có thể làm lại, nhưng vết thương lòng thì khó lành, và có khi kéo dài qua nhiều kiếp. Có một câu chuyện dân gian kể rằng, ngày xưa, có một chàng tiều phu nghèo yêu tha thiết một cô gái con nhà địa chủ. Họ hứa hẹn 100 năm, nhưng khi cô gái được gả cho một phú hộ giàu có, nàng đã quên lời hẹn ước. Chàng tiều phu đau khổ, ôm mối tình si đến cuối đời, chết trong cô độc. Sau khi mất, linh hồn chàng không siêu thoát, quanh quẩn nơi trần thế để đợi nàng. 100 năm sau, khi nàng đầu thai, thì chàng cũng được sinh ra lại. Lần này là một người đàn ông thành đạt, giàu có. Hai người gặp lại trong kiếp mới, yêu nhau say đắm, rồi kết hôn. Nhưng chẳng bao lâu sau, cuộc hôn nhân ấy lại tan vỡ bởi những hiểu lầm, ghen tuông, đau khổ kéo dài. Vì sao? Vì nghiệp cũ chưa trả hết, oán duyên chưa hóa giải. Có những người bước vào đời ta như định mệnh, yêu đến tận cùng, đau đến tận đáy, để rồi chia ly mà chẳng hiểu tại sao. Đó không phải ngẫu nhiên, đó là nghiệp cảm, là món nợ từ kiếp trước trở về đòi lại. Bạn có bao giờ từng trải qua một mối quan hệ mà mọi thứ tưởng chừng hoàn hảo, nhưng cuối cùng vẫn đổ vỡ? Có thể đó không phải là lỗi của ai, đơn giản là cuộc đời đang diễn lại một vở kịch cũ mà ta từng là diễn viên. Phần 4. Câu chuyện về người con trai và người cha nghiệp nắng. Tôi từng được nghe một câu chuyện có thật xảy ra tại một vùng quê miền Trung. Có một người cha cả đời cờ bạc, rượu chè, đánh đập vợ con, không quan tâm gì đến gia đình. Người con trai lớn lên trong sự thù hận, nhưng vẫn cố gắng học hành, đi làm ăn xa và thành đạt. Khi người cha bệnh nặng, không ai chăm sóc. Người con trở về, dù trong lòng vẫn còn tổn thương, nhưng anh vẫn túc trực ngày đêm, lo thuốc thang cho cha. Người cha trong cơn mê sảng đã khóc. Tao có lỗi với mày, nhưng không hiểu sao mỗi lần nhìn mày, tao lại thấy hối hận, như đã từng làm điều gì sai với mày trước đó. Sau khi cha mất, người con kể rằng, em không còn oán hận nữa. Có lẽ em từng là người cha tồi với ông ấy ở kiếp nào đó, nên kiếp này em sinh ra để học bài học tha thứ. Chúng ta cứ nghĩ trả nghiệp là bị hành hạ, nhưng đôi khi trả nghiệp là học cách tha thứ,
học cách yêu lại những người từng làm ta tổn thương. Phần 5. Lời cổ nhân. Muốn biết nhân kiếp trước, hãy nhìn quả kiếp này. Người xưa nói, dục chi tiền thế nhân kim sinh thọ giả thị, dục chi lai thế quả kim sinh tác giả thị. Muốn biết đời trước đã gieo nhân gì, hãy nhìn những gì ta đang gặt hôm nay. Muốn biết đời sau sẽ thế nào, hãy nhìn những gì ta đang làm hôm nay. Những điều ta trải qua, tốt hay xấu, đều là phản ánh của nghiệp cũ. Nhưng nghiệp không phải án tử. Nghiệp là cơ hội để chuyển hóa. Một người từng làm điều ác, nhưng nếu biết hối lỗi, làm việc thiện, ăn năn thực sự, thì có thể giảm nghiệp, chuyển nghiệp. Như trong Kinh Pháp Cú có viết, dù tội lỗi nhiều như núi, nhưng biết ăn năn hối cải, thì như nước tẩy bụi, nghiệp sẽ tiêu tan. Phần 6. Hóa giải nghiệp, sống nháo nhàng, an yên giữa bao biến động. Một trong những cách mạnh mẽ nhất để trả nghiệp mà không oán hận chính là chấp nhận và chuyển hóa. Khi gặp bất công, đừng hỏi tại sao lại là tôi, mà hãy thử hỏi điều này đến để dạy tôi bài học gì. Bởi vì cuộc đời không bao giờ sai, chỉ là nghiệp đến đúng lúc. Để chúng ta học bài học, cần học và bước tiếp với một tâm hồn trưởng thành hơn. 1. Biết ơn những gì đã xảy ra. Nghe có vẻ lạ, nhưng biết ơn cả những đau khổ mới là chìa khóa để giải thoát. Biết ơn người làm ta tổn thương vì họ đã đến để trả lại món nợ hoặc giúp ta hiểu lòng mình sâu sắc hơn. Một người bạn từng nói với tôi, nếu ngày xưa không bị phản bội, chắc giờ em vẫn sống ảo tưởng trong một tình yêu mù quáng. Nhờ đau khổ đó mà em học được cách yêu bản thân và sống có giá trị hơn. Cái đau nào cũng có lý do, cái khổ nào cũng có mục đích. Chỉ cần ta dám đối diện và không oán trách, thì nghiệp sẽ chuyển hóa thành bài học, thành phước lành ngầm ẩn. 2. Gieo nhân lành mỗi ngày, cách tự tạo vận mệnh. Người ta hay nói, gieo nhân nào gặt quả nấy, nhưng ít ai nghĩ xa hơn, gieo hôm nay để sống đẹp ngày mai. Gieo lời nói tử tế, nhận lại sự yêu thương. Gieo hành động thiện lành, nhận lại sự bình an. Gieo lòng bao dung, hóa giải được những nghiệp oan trái từ nhiều kiếp. Mỗi người là một nông dân tâm linh, ruộng đất thì có thể khô cằn, nhưng nếu kiên trì gieo hạt thiện lương, một ngày kia hoa trái ngọt lành sẽ nở rộ, bất chấp mưa gió. Phần 7. Sống trầm lại, nhìn sâu và thấu hiểu mỗi nhân duyên. Không ai sinh ra là hoàn hảo, không ai không mang nghiệp. Nhưng giữa thế giới ngổn ngang này, nếu bạn biết sống chậm lại, nhìn sâu hơn và hiểu rõ luật nhân quả, bạn sẽ bớt giận, bớt trách và sống nhẹ như mây trôi giữa đời. Có người hỏi tôi, sao anh lúc nào cũng bình thản dù gặp chuyện gì? Tôi chỉ cười và nói, vì tôi biết, nghiệp gì đến mình cứ trả bằng lòng biết ơn, rồi nó sẽ đi như cơn bão nào cũng tan. Quan trọng là tâm mình có sẵn nắng để sưởi ấm chính mình. Phần 8. Thứ tha để hóa giải, buông bô để thoát nghiệp. Nếu kiếp trước ta đã vô tình làm ai đó khổ đau, thì kiếp này ta đừng làm điều tương tự với người khác, tương tự với người khác nữa. Nếu kiếp này ta đã gánh nhiều bất hạnh, đừng oán, đừng hận, hãy xem đó là cơ hội để trả sạch, để đời sau bước đi nhẹ tênh. Buông bỏ không phải là đầu hàng mà là buông oán trách, buông hận thù. Tha thứ không phải vì người kia xứng đáng, mà là vì mình xứng đáng được thanh thản. Hãy sống tử tế, vì ta không biết kiếp này là đoạn kết hay là sự khởi đầu của một hành trình nghiệp báo khác. Hãy yêu thương, vì có thể kiếp trước người đối diện từng là cha mẹ, anh em, bạn bè ta. Hãy sống đúng, vì những gì ta gieo hôm nay chính là số phận ta ngày mai. Phần 9. Thức tỉnh để sống ý nghĩa hơn. Bạn thân mến, cuộc đời này chẳng ai tránh khỏi nghiệp, nhưng người hiểu luật nhân quả sẽ không còn sợ hãi, không còn oán trời trách người, mà thay vào đó là sống sâu sắc, sống tỉnh thức, sống đầy yêu thương. Nếu bạn đang trải qua những ngày tháng chông chênh, hãy nhớ rằng khổ không phải để gục ngã, mà là để tỉnh ra. Nghiệp không phải để trừng phạt, mà là để bạn hiểu sâu hơn chính mình. Mỗi lần bạn lựa chọn tha thứ thay vì oán hận, giúp đỡ thay vì làm tổn thương, bạn đang gỡ rối từng sợi nghiệp trong đời mình. Hãy bắt đầu từ hôm nay, sống thiện lương, nói điều chân thật và giữ tâm trong sáng giữa đời đầy nhiễu nhường. Nếu bạn cảm thấy video này có ý nghĩa, đừng ngần ngại bấm like để lan tỏa năng lượng tích cực, chia sẻ cho người thân, bạn bè, biết đâu một ai đó cũng đang cần nghe điều này. Và đăng ký kênh để đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình khám phá trí tuệ cổ nhân, hiểu sâu nhân quả, sống an yên giữa cõi đời đầy thử thách. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến tận phút cuối.
Chúc bạn luôn đủ mạnh mẽ để trải nghiệm một cách nhẹ nhàng, đủ bao dung để tha thứ cho người và đủ yêu thương để sống đời thiện lành, hạnh phúc.